Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Quang trên kênh Quang Ú Official. Như các bạn cũng đã thấy, hôm nay mình sẽ nấu một món khá là mới, mà nói đúng hơn là một món rất là mới đối với mình. Chuyện là mình rất là lười nấu ăn và ngoài những món đơn giản thì hầu như mình không biết nấu món gì khác nữa. Tuy nhiên, ngày hôm nay mình và các bạn sẽ cùng nấu một món mà mình chưa từng nấu bao giờ. Đó là vịt nấu chao. Nhưng mà khoan, đây không phải là mình, đây mới là mình nè. Món này mình đã học lỏm được từ một anh bảo vệ của cơ quan mình, cũng như nghiên cứu được vài công thức có sẵn trên internet. Món này thì hợp với việc ăn vào mùa đông, những cái ngày giá lạnh hoặc là mưa. Voy a cantar esta canción con mucho cariño de mi corazón a la República Dominicana, la casa del merengue, la casa de la bachata. Và để chuẩn bị cho món ăn này thì đầu tiên không thể thiếu đó là vịt. Con vịt này của mình thì khoảng 3 kg, bởi vì nhà mình thì khá là nhiều người ăn á. Thứ hai, mình có các loại củ như khoai tây, khoai lang, môn, sắn hay còn gọi là củ mì. Mình có một ít tỏi băm, hành băm và gừng băm, và một trong những nguyên liệu không thể thiếu để tạo nên vị đặc trưng của món ăn này đó là chao và sa tế. Ngoài những nguyên liệu trên thì mình còn có các loại gia vị khác như hạt nêm, muối, đường, tiêu, một chút ớt và nước mắm. Và cuối cùng, để cho vịt được mềm và thơm hơn thì mình đã chuẩn bị sẵn một phần nước dừa từ một trái dừa rồi. Bây giờ thì mình sẽ tiến hành ướp vịt. Để ướp vịt thì đầu tiên mình cho một ít hành, tỏi, gừng và ớt vào. Phần còn lại thì mình sẽ dùng để tao vịt cho thơm. Tiếp theo thì mình sẽ cho tất cả các loại gia vị như đường nè, muối, tiêu, hạt nêm và một chút nước mắm vào cái phần vịt mà mình đã chuẩn bị sẵn này. Đối với sa tế thì mình sẽ cho khoảng 4 muỗng cà phê để tạo màu và vị đặc trưng cho món vịt. Vì con vịt của mình thì khá là to nên mình sẽ cho hết hũ chao này vào để ướp thịt vịt. Mình sẽ trộn đều chỗ thịt vịt và gia vị nào với nhau và ướp trong khoảng từ 15 đến 20 phút để vịt có thể thấm gia vị. Sau khi vịt đã thấm gia vị thì mình sẽ tiến hành nấu. Và để nấu món ăn này thì đầu tiên mình sẽ bật bếp cho nóng nồi. Sau đó mình sẽ cho vào một ít dầu ăn, đợi dầu sôi mình sẽ cho chỗ hành tỏi và gừng còn lại vào để tạo thơm. Sau đó mình sẽ cho tất cả chỗ thịt vịt đã được ướp vào tao cho đến khi vịt săn lại. Sau khi tao được một lúc thì vịt sẽ tự ra nước. Và lúc này thì mình sẽ cho cái phần nước dừa mà đã chuẩn bị trước đó vào nấu chung, đậy nắp và hạ lửa nhỏ khoảng 30 phút để làm cho vịt mềm và thơm hơn. Và sau khoảng thời gian 30 phút, mình sẽ tiếp tục cho tất cả các loại củ vào nồi, đậy nắp và đợi khoảng 15 phút nữa là nồi vịt của mình đã hoàn thành rồi. Sau đó thì mình sẽ nêm nếm lại. Món này thì các bạn có thể ăn với bún. Mình thì mình thích ăn với mì gói hơn vì thấy nó đậm vị hơn mà. Trong cái thời tiết giá lạnh và ẩm ương này mà có món ăn như thế này để ăn vào quây quần với gia đình thì còn gì bằng, đúng không? Vậy là món vịt nấu chao của mình cuối cùng đã xong, giờ thì chén thôi. Mình xin nhắc lại, đây là công thức mà mình đã học lỏm được nên cũng chỉ nấu theo khẩu vị của mình, nên các bạn có thể tham khảo hoặc là không tham khảo nha. Hy vọng là các bạn đã thích video này của mình. Nhớ like, share và subscribe kênh nhé, bởi vì mình sẽ trở lại với rất là nhiều video khác nữa. Và nếu như các bạn có bất cứ bình luận nào hoặc là các bạn muốn mình nấu những cái món ăn nào khác thì cũng hãy để lại cho mình bình luận ở phần bình luận bên dưới nhé. Còn bây giờ thì chào và hẹn gặp lại.